笑声无休，风和天涯，笑倚着往事牵挂，把每桌酒盼歌咽下，花将几句万歌。Thiên nhiên có thể không cần danh phận gì cả, thiên nhiên có thể không cần gì hết. Nếu đã như vậy thì ngài đừng trách Thiên nhiên. Cứu ta với! Cứu ta! Trẫm muốn hỏi ngươi rõ ràng, hôm đó là ai chỉ thị ngươi? Giờ đây sẽ không dở lỡ lại trời. Không có ai chỉ thị, là Nhàn Phi có tội. Việc tối hôm nay cô có nhận lỗi? Nếu tại thần thiết không tốt, không tốt. Nếu đã nhận lỗi thai, thì gả đến Hốt Lan đi. Dương Phi không được. Đừng tại Dương Phi. Không được. Không được. Đừng làm vậy. Làm sao đây? Người có biết hậu cung này, bất cứ người nào hãm hại bổn cung, trái tim của bổn cung cũng không đau đớn như vậy. Nhưng mà điều bổn cung không thể ngờ được là người nhẫn tâm ra tay đâm một nhát sâu trong trái tim bổn cung lại là ngươi. Cô một ngày làm nô suốt đời hả Tiên?